Một hơi sinh liền 4 đứa luôn. Nhưng buồn thay, 2 đứa không qua khỏi. Còn nhớ cách đây 10 tháng, anh ta còn bị chẩn đoán là vô sinh. Mẹ chồng ngay lập tức trở mặt. Cầm cái giấy vô sinh này, cút ra khỏi nhà. Đừng để tao phải nhìn thấy mặt mày nữa. Một con gà không biết đẻ trứng thì nuôi làm gì. Vậy mà hôm nay, Uyển Nguyệt đã trở về. Những ngày qua cô ấy cứ cuốn quýt bên Bắc Thần. Tự giác chút đi. Thất vọng trở về phòng. Đúng lúc đó, chồng cô đã tung cửa bước vào, vẻ mặt đầy giận dữ. Ném một tờ giấy xuống bàn, rảnh thì ký tên đi. Chúng ta ly hôn đi. Có phải vì vô sinh nên anh muốn ly hôn em không? Lưu Hiểu Anh, đừng làm khó nhau nữa. Lúc đầu chúng ta cưới nhau vì lý do gì? Em phải hiểu rõ hơn ai hết chứ. Đúng vậy, ban đầu người đính hôn với anh là Lưu Uyển Nguyệt. Sau đó mới phát hiện ra cô ta là con riêng của nhà họ. Thế là họ gọi em về để cưới anh. Rồi Lưu Uyển Nguyệt đến phá đám cưới của chúng ta. Cô ta còn tự ngã gãy chân. Còn em thì bị cả thiên hạ mắng chửi. Không thể để đôi nam nữ này được yên. Muốn ký đơn cũng được, nhưng trước khi ký, anh cũng phải phục vụ em một lần chứ. Đế Bắc Thần chưa kịp phản ứng, Lưu Hiểu Anh đã chủ động hôn lên môi anh. Sau đó mới đẩy anh ra. Sao, không muốn à? 2 năm kết hôn, em đã làm tròn bổn phận của một người vợ. Chăm sóc anh, lo lắng cho anh. Ngay cả làm ô đến xin cũng phải có lương chứ. Bây giờ em chỉ đòi lại chút công bằng thôi, có đáng trách đâu. Lưu Hiểu Anh, em có biết thế nào là liêm sỉ không? Cậu nghĩ dùng cách này để chọc tức tôi sẽ làm theo ý cậu sao? Là không muốn hay là không thể? Hay là địa thiểu thật sự vô dụng như lời đồn bên ngoài? Thần xác bất lực. Lưu Hiểu Anh, cô chết chắc rồi. Ngay bây giờ tôi sẽ cho cô thấy tôi có thể đến mức nào. Nói xong, anh ta không chút thương tiếc nắm chặt cầm cô lại và đáp trả bằng một nụ hôn. Sau một đêm chiến đấu căng thẳng, Lưu Hiểu Anh hầu như không ngủ. Sáng sớm đã dậy dọn đồ đạc. Sau khi ký tên vào đơn ly hôn, cô còn để lại một mẩu giấy và 10 đồng. Năng lực quá kém, tôi rất không hài lòng. Lần sau đừng phục vụ ai nữa, sẽ làm khách chạy mất dép. 10 đồng này coi như phí công tối qua. Không cần cảm ơn đâu. Đến trưa, Đế Bắc Thần mới từ từ tỉnh dậy. Khi anh cầm mẩu giấy lên và đọc kỹ, tức giận bùng nổ ngay lập tức. Cái con đàn bà khốn nạn này dám sỉ nhục tôi. Anh tức giận lao xuống tầng dưới. Quản gia lập tức tươi cười bước tới. Thiếu gia, ngài sao vậy? Có chuyện gì xảy ra à? Lưu Hiểu Anh đâu? Thiếu phu nhân sáng nay đã kéo vali đi rồi. Cô ấy nói sẽ không bao giờ quay lại nữa. Đi bắt cô ấy về cho tôi. 6 năm sau, Viện Nghiên cứu Hương liệu Quốc tế. Lưu Hiểu Anh đang chăm chú nhìn vào những dữ liệu dày đặc trên màn hình. Đột nhiên, máy tính bị treo cứng. Bên ngoài cũng vang lên tiếng than thở hỗn loạn. Bắt đầu rồi phải không? 2 tiểu tổ tông nhà Lưu Hiểu Anh. Nhìn từ người đồng nghiệp xông vào phàn nàn, Lưu Hiểu Anh lập tức nhấc điện thoại lên. Con yêu, nhẹ tay chút. Mẹ về ngay đây, mẹ sẽ về ngay lập tức. Dừng lại mau, tất cả các con. Đây chẳng phải là vị thần y nổi tiếng của chúng ta sao? Nhà điều hương sư hàng đầu quốc tế. Cô Lưu Hương tiểu thư phải không? Thật hiếm khi thấy cô ở đây. Gọi cho tôi có chuyện gì vậy? Con yêu, mẹ xin lỗi, mẹ không cố ý đâu. Là do lô nước hòa sắp ra mắt rồi. Nhưng công thức cuối cùng cứ không đúng, nên mẹ mới bận rộn mấy ngày thôi. Giờ mẹ về ngay đây, mau dừng tay lại. Đừng tấn công mạng của Viện Nghiên cứu nữa. Mẹ ơi, con van mẹ đó. May mà mẹ còn nhớ mình có một gia đình. Tưởng mẹ định ở hẳn trong Viện Nghiên cứu luôn rồi chứ. Quên mất 2 đứa con đáng yêu này rồi à? Sao có thể, các con là bảo bối yêu thương nhất của mẹ mà. Mẹ yêu các con nhất. Lưu Vũ Nam gõ vài cái trên máy tính. Hệ thống máy tính bên Viện Nghiên cứu lập tức khôi phục lại bình thường. Vậy mới đúng chứ. Cho mẹ nửa tiếng để về nhà. Nếu không, con sẽ tiếp tục tấn công Viện Nghiên cứu đấy. Nói xong, cậu bé kiêu ngạo cúp máy. Lưu Hiểu Anh lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Đồng nghiệp thấy vậy cũng quay về làm việc. Em phải về rồi, không thì Viện Nghiên cứu lại gặp họa. Về nhớ thu dọn đồ đạc. Ngày mai về nước. Biết rồi, mai gặp ở sân bay. Sáng hôm sau, Lưu Hiểu Anh dẫn theo 2 nhóc tí đến sân bay. Thu hút không ít ánh nhìn từ mọi người xung quanh. Cảm giác như cô sinh ra 2 vị tổ tông rồi ấy. Đúng vậy chứ sao? Mẹ xứng đáng mà. Vì công việc mà quên ăn quên ngủ. Thân thể cũng chẳng bằng nữa. Nếu không có tụi con quản lý, chẳng biết mẹ đã thành cái dạng gì rồi. Đúng, các con nói rất đúng. Sau hơn 10 tiếng bay, máy bay cuối cùng cũng hạ cánh an toàn. Lưu Hiểu Anh nhờ Annie trông bọn trẻ và hành lý. Còn mình thì vào nhà vệ sinh rửa mặt. Sau khi chỉnh trang lại dung nhan, cô mới bước ra khỏi nhà vệ sinh. Nhưng vừa bước ra đã nhìn thấy 2 đứa con trai và gái của mình. Cô nhận ra chúng đã thay quần áo. Lưu Hiểu Anh lập tức trêu chọc. Bảo bối à, lát nữa chỉ đi gặp mẹ nuôi thôi, không phải đi dự vũ hội đâu. Sao còn thay cả bộ đồ mới? Có cần long trọng thế không? 2 đứa nhỏ trước mặt nghe xong liền nhìn nhau đầy nghi hoặc. Con mặc thế này thật sự rất đáng yêu. Mẹ nuôi nhìn thấy chắc chắn sẽ mê chết. Đi thôi, đừng để cô Annie đợi lâu. Ai ra, cô có nhầm người không đấy?
Nhầm tụi cháu là những đứa con cô mang thai 10 tháng sinh ra á. Sao có thể nhầm được? Tiểu quỷ nhà cô lại còn gọi tôi là cô chắc nữa lại chứ. Xem phim truyền hình gì rồi. Bắt em diễn với chị hả? Nói đoạn, Lưu Hiểu Anh định nắm cả hai đứa đều sợ hãi lùi lại vài bước. Thấy vậy, Lưu Hiểu Anh lập tức rút điện thoại ra, nhìn xem. Tất cả ảnh từ nhỏ đến lớn trong lúc hai anh em còn đang ngơ ngác. Lưu Hiểu Anh đã bế bé gái lên và kéo tay cậu bé trai đi về phía trước. Cô dẫn cả hai về trong sự ngạc nhiên của bọn trẻ. Còn về phía sân bay, Annie và hai đứa nhỏ đã đợi quá lâu. Lưu Vũ Nam không chịu nổi nữa, muốn đi tìm mẹ. Hay là chúng ta đi tìm mẹ đi? Mẹ chắc lại bị lạc đường rồi. Cháu đi cùng các con. Không cần đâu cô Annie. Cô cứ ở đây trong hành lý là được rồi. Hành lý nhiều thế này, kéo đi cũng bất tiện. Chúng cháu tự đi tìm. Yên tâm, chúng cháu sẽ không bị lạc đâu ạ. Thôi được, vậy các cháu đi đi. Nhớ giữ liên lạc nhé. Hai đứa nhỏ nắm tay nhau chạy vụt đi. Nhưng chúng vừa đi chưa được bao lâu, Lưu Hiểu Anh đã dẫn theo hai đứa nhỏ trở lại. Sao nhanh vậy đã quay lại rồi? Không phải vừa mới đi sao? Annie đang thắc mắc sao hai đứa nhỏ quay lại nhanh thế. Thì điện thoại Lưu Hiểu Anh reo lên. Thì Vũ à, bạn đến đâu rồi? Tiểu Anh, bạn đến chưa? Tớ đang ở bãi đỗ xe này. Các cậu ra ngoài là nhìn thấy tớ ngay. Được, chúng tớ tới ngay đây. Mấy người vội vàng bước ra khỏi sân bay. Ở một góc không xa, Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Tình thật sự nhìn cảnh tượng trước mắt. Anh ơi, anh có thấy không? Mẹ đang bế hai người kia kìa. Sao họ lại giống chúng ta như đúc? Anh cũng thấy rồi. Chuyện gì xảy ra đây? Chẳng lẽ linh hồn chúng ta xuất khiếu? Xem ít phim ma quái đi. Đầu óc toàn nghĩ chuyện linh tinh. Đừng xem mấy cái phim siêu nhiên vô bổ nữa. Mặc dù không biết chuyện gì đang xảy ra, nhưng có khi nào hai người kia là em trai em gái của chúng ta không? Chúng ta cùng một mẹ sinh ra mà. Chỉ có như vậy thì mẹ mới có thể nhầm lẫn được. Nhưng làm sao có thể chứ? Rõ ràng mẹ từng nói anh chị đã mất rồi mà. Hay là thằng cha tệ bạc kia đã mang họ về nước rồi? Rất có khả năng đó. Đột nhiên, một nhóm vệ sĩ mặc vest đen bao vây xung quanh họ. Cậu chủ nhỏ, tiểu thư, cuối cùng cũng tìm thấy hai người rồi. Tôi còn đang thắc mắc sao không tìm thấy. Hóa ra là đổi đồ rồi. Nào, theo chúng tôi về thôi. Ông chủ đang rất giận. Không đợi hai anh em kịp phản ứng, một người đàn ông liền bế họ lên. Hai đứa cũng không chống cự, bởi vì chúng nhận ra người đang bế chúng chính là trợ lý thân tín của đế Bắc Thần đến chu dịch. Vì trước đó chúng đã từng xem qua tài liệu điều tra. Lưu Vũ Nam liếc mắt ra hiệu cho Lưu Vũ Tình. Cô bé lập tức hiểu ý anh trai. Không để lộ danh tính, cả hai được đưa đến phòng VIP dành cho khách quý ở sân bay. Đế Bắc Thần đứng đó với vẻ mặt nghiêm nghị. Cuối cùng cũng tìm thấy cậu chủ nhỏ và tiểu thư Tiêu rồi. Lương Tiểu Chi nhìn thẳng vào mắt ông ta, nhưng không hề tỏ ra sợ hãi. Thậm chí còn thì thầm với anh trai. Đây chính là cha của chúng ta sao? Trông ông ấy đẹp trai thật đấy. Không được khen ông ta, đây là tên phụ bạc đã bỏ rơi mẹ con mình. Lần này chúng ta tới đây, chỉ để tìm hiểu chuyện gì xảy ra với em trai em gái kia thôi. Hiểu chưa? Lưu Vũ Tình ngoan ngoãn gật đầu, ra dấu rằng mình đã hiểu. Các người không có gì để nói sao? Xong rồi lại bỏ nhà đi. Các người thật sự nghĩ rằng ngoài kia không ai dám làm gì các người sao? Cậu chủ nhỏ, tiểu thư Tiêu, hai người mau nhận lỗi đi. Chuyện lần này chỉ là hiểu lầm thôi. Không hề có chuyện bàn chuyện hôn sự với Lưu Uyển Nguyệt. Nhà họ Lưu và nhà họ Đế chỉ có giao dịch làm ăn. Họ chỉ gặp nhau để thảo luận dự án tạm thời thôi. Không phải cố tình tránh các người đâu. Đứa trẻ vụng trộm bỏ nhà đi chỉ vì cha tệ bạc thường xuyên ở bên phụ nữ khác. Bảo vệ tìm thấy Lương Tiểu Anh tại sân bay và đưa họ về nhà. Nhưng họ không biết rằng Lương Tiểu Anh lúc này đã không còn là Lương Tiểu Anh trước kia nữa. Hiểu lầm? Làm gì có chuyện hiểu lầm. Ngày xưa ông vì Lưu Uyển Nguyệt mà bỏ rơi mẹ con tôi. Chẳng lẽ là giả sao? Giờ ông lại vì Lưu Uyển Nguyệt mà bỏ rơi tôi và em gái. Cũng chẳng phải điều không thể. Chúng tôi bỏ nhà đi đúng như ý ông muốn. Phải không? Những lời này các người nghe từ đâu? Thưa ngài, chắc là có người giúp việc buôn chuyện lung tung. Bị cậu chủ nhỏ nghe được rồi. Ngài đừng giận nữa, cậu chủ nhỏ không phải như vậy đâu. Chuyện ly dị năm xưa thực ra có ẩn tình khác. Hiện tại cũng không hề có ý định bỏ rơi các người. Đừng có lừa chúng tôi nữa. Chúng tôi đâu phải trẻ con 3 tuổi. Nếu thật sự không có chuyện đó, sao lại có thể dây dưa với một người phụ nữ suốt bao nhiêu năm như vậy? Chúng tôi đã xem trên TV rồi. Trên đó nói rằng nếu không thích ai, thì nên nói thẳng ra cho rõ ràng. Chứ không phải cứ mập mờ mãi thế. Đừng nghĩ chúng tôi còn nhỏ mà lừa được. Em thấy anh trai nói đúng. Đế Bắc Thần vốn đang tức giận, đột nhiên nghe giọng nói trẻ con đầy phẫn nộ này, không khỏi ngây người. Chu Dịch và đám vệ sĩ cũng kinh ngạc tròn mắt nhìn.
Tiểu thư nhỏ thật sự đã mở miệng nói chuyện rồi. Uyển Uyển, vừa rồi con nói gì? Lưu Vũ Tình bị ông ta dọa giật mình, không hiểu tại sao cha tệ bạc lại kích động như vậy. Tiểu thư Tiêu, cuối cùng cô cũng chịu nói chuyện rồi. Uyển Uyển, con có thể nói thêm một câu với cha không? Vương Tiểu Chi lập tức đơ toàn tập. Lưu Vũ Tình ngay lập tức nhận ra mình vô tình để lộ thân phận. Thôi thì cứ giả câm, không thể mở miệng nữa, dù đấy Bắc Thần có khuyên thế nào cũng vô ích. Thôi được, có lẽ tiểu thư nhỏ lúc nãy vì quá xúc động nên mới mở lời, từ từ rồi sẽ ổn thôi. Thôi được, chuyện hôm nay đúng là hiểu lầm. Cha giải thích lại lần nữa. Không hề có chuyện cưới xin gì cả, cho nên không được bỏ nhà đi nữa đâu đấy. Nói xong, ông ta liền bế hai đứa lên. Động tác thuần thục và tự nhiên, còn về phía Lưu Hiểu Anh. Cô dẫn theo hai đứa nhỏ đến bãi đỗ xe. Gặp lại bạn thân Thịnh Thi Vũ. Hai người vừa gặp đã ôm chầm lấy nhau. Anh, tình hình của dì bây giờ thế nào rồi? Vẫn vậy, không tốt lắm. Đừng lo, em đã về rồi. Rảnh em sẽ ghé thăm dì. Em sẽ tìm cách chữa khỏi cho dì. Ừ, cảm ơn em. Mấy người đến phòng riêng của nhà hàng Nam Phong Lâu. Thịnh Thi Vũ cuối cùng cũng có thời gian để ý đến hai đứa nhỏ. Bảo bối, mau lại đây để mẹ nuôi ôm nào. Lương Tiểu Chi giật mình hoảng hốt. Cả hai đứa liền chạy áo ra sau lưng Lưu Hiểu Anh. Bảo bối, các con không phải nói rất nhớ mẹ nuôi sao? Sao giờ lại không cho chạm vào vậy? Con bị thương rồi. Sẽ không bao giờ khỏi nữa đâu. Lưu Hiểu Anh quay đầu nhìn Lương Tiểu Chi. Trong lòng cũng cảm thấy ngạc nhiên. Bình thường qua video, bọn trẻ thân thiết với Thịnh Thi Vũ lắm mà. Sao giờ gặp mặt lại ngại ngùng thế này? Sao vậy? À, không có gì, chỉ hơi đột ngột thôi. Xin lỗi mẹ nuôi. Chúng ta có thể gọi món trước được không? Em và em gái đói bụng rồi. Được, bây giờ. Gọi món ngay, đừng để hai bảo bối nhỏ bị đói. Sau khi gọi món xong, Thịnh Thi Vũ lại đưa mắt nhìn về phía Lương Tiểu Chi. Vì từ lúc ra khỏi sân bay, Lưu Vũ Tình chưa hề mở miệng nói chuyện. Tiểu bảo bối Vũ Tình à, sao con không nói gì hết vậy? Lúc nãy còn líu lo nói chuyện cơ mà. Sao giờ lại in ra rồi? Không lẽ còn đang nhập vai chưa thoát ra được? Uyển Uyển chớp đôi mắt to tròn, nhìn thẳng vào mắt cô, nhưng vẫn không thèm nói một lời. Không phải đâu, em gái vừa nói cổ họng hơi khó chịu, nên mới không nói chuyện đấy. À, chỗ nào khó chịu? Đưa miệng ra đây nào. Mẹ xem thử nào. Hằng Hằng liếc mắt ra hiệu cho em gái. Uyển Uyển nhận được ám hiệu, do dự một lúc, rồi mới miễn cưỡng há miệng ra. Lưu Hiểu Anh kiểm tra kỹ lưỡng, không phát hiện vấn đề gì, nhìn có vẻ không sao cả. Lúc nãy ở sân bay không phải vẫn bình thường sao? Có thể là do uống ít nước quá, cộng thêm việc đến môi trường lạ, nên có chút không quen. Để con bé từ từ thích nghi, lát nữa chắc sẽ ổn thôi. Lưu Hiểu Anh tin ngay, liền rót ngay một cốc nước cho cô con gái cưng. Còn về phía Đế Bắc Thần, lúc này cũng dẫn hai đứa nhỏ đến Nam Phong Lâu ăn cơm. Lưu Vũ Tình, người vẫn giả câm, khi nhìn thấy qua hoàng đế trên bàn, nước miếng chảy ra tùm lum. Khi cậu định đưa tay ra bắt qua hoàng đế, Đế Bắc Thần lại đột nhiên lấy qua đi mất. Em trai quên là em bị dị ứng hải sản à? Mau dọn đi. Lưu Vũ Tình đầy dấu hỏi chấm, trơ mắt nhìn món ngon bị mang xuống khỏi bàn, ngay lập tức cảm thấy vô cùng ấm ức. Cậu liền quay sang nhìn anh trai, trong ánh mắt lộ rõ vẻ thèm thuồng. Nhưng Lưu Vũ Nam ra hiệu bảo cậu chịu đựng chút. Lưu Vũ Tình bĩu môi tỏ vẻ không hài lòng, cầm muỗng lên và ăn cơm thật to. Hình ảnh này lại một lần nữa khiến Đế Bắc Thần và Chu Dịch ngạc nhiên. Là con nhà họ Đế, mọi mặt đều phải được dạy dỗ kỹ lưỡng. Đặc biệt là phết tắc trên bàn ăn rất được chú trọng. Tuy nhiên, Đế Bắc Thần lại không ngăn cản. Khi cả nhóm đang ăn dở bừa, điện thoại của Đế Bắc Thần đột nhiên reo lên. Sao vậy? Bắc Thần, đã tìm thấy các con chưa? Nếu chưa thì tôi cũng ra ngoài giúp tìm nhé. Lâu như vậy rồi, nếu xảy ra chuyện gì thì sao? Không cần, đã tìm thấy rồi. À, vậy thì tốt, tôi lo lắng đến phát điên rồi. Vậy bây giờ các con ở nhà à? Để tôi đến thăm các con nhé. Không cần đâu, các con bình an là tốt rồi. Tôi thực sự không yên tâm. Không cần đâu, tôi đang dẫn chúng đi ăn chưa ngoài. Về nhà đâu. Cuộc trò chuyện giữa hai người bị Lưu Vũ Nam và Lưu Vũ Tình nghe lỏm được. Hai đứa nhỏ tinh danh như quỷ sứ, ngay lập tức đoán ra đó là Lưu Uyển Nguyệt. Trong lòng thầm mắng, đúng là tên đàn ông tệ bạc. Sau đó cả hai cùng đặt đũa xuống, mặt đầy vẻ giận dữ. Đế Bắc Thần nhìn theo tiếng động, phát hiện hai đứa trẻ có gì đó bất thường. Ông ta lập tức lạnh nhạt nói vào điện thoại, Uyển Uyển và Hằng Hằng, không thích cô đến gần nhà. Từ nay về sau, nếu không có sự cô đừng đến gần địa phận này nữa. Nói xong liền cúp máy ngay lập tức. Tôi đã cấm Lưu Uyển Nguyệt đến gần nhà rồi. Các con nên ăn cơm đi. Nếu không có ý định đó, đã sớm cắt đứt liên lạc rồi. Sao đến giờ vẫn còn dây dưa? Nếu cô muốn sinh thêm con với ông ta, chúng con cũng không có ý kiến gì đâu. Đại khái chúng con sẽ tự tìm mẹ thôi. Mẹ mới là người xấu mà. Đế Bắc Thần sắc mặt cứng đờ, lế lên vài phần kinh ngạc. Bảo bối con gái lại mở miệng nói chuyện rồi, nhưng lại là để mắng mình. Trong lòng nghĩ không biết nên vui hay buồn. Nhìn hai đứa nhỏ chuẩn bị bỏ đi,
Đế Bắc Thần lập tức đứng dậy, gần giọng hét lớn, Đế Tinh Hàm, Đế Tinh Loan, các con đứng lại, đây là lần cuối cùng ta nói, ta không có ý định sinh thêm con với ai khác, có các con là đủ rồi. Trở về thì cũng thế thôi, đừng nhắc đến mẹ trước mặt ta nữa. Bà ấy đã qua đời từ lâu rồi. Lương Tiểu Chi vô cùng tức giận, nhưng đột nhiên nhớ lại mẹ cũng từng nói rằng cha của họ đã chết. Mộ ông ta có mọc cao hơn cả chúng ta rồi, nhưng họ lại không thể phản bác, chỉ có thể trừng mắt nhìn nhau, ngồi xuống và ăn nốt bữa cơm. Chúng con muốn đi vệ sinh. Nói xong liền kéo em gái đứng dậy định đi. Cậu chủ nhỏ, Tiểu Thư Tiêu, để tôi đi cùng hai người nhé. Không cần, chúng con biết đường. Không đợi đối phương kịp từ chối, Lưu Vũ Nam đã kéo em gái ra ngoài. Đừng theo nữa. Ra lệnh cho người canh chặt lối ra, chỉ cần họ không rời khỏi nhà hàng này là được. Trong một phòng riêng khác, Lưu Hiểu Anh và mọi người cũng đã ăn gần xong. Huyền Huyền có vẻ bồn chồn không yên, liên tục ngọ nguậy trên ghế ngồi. Bảo bối, sao vậy? Có phải muốn đi vệ sinh không? Anh dẫn em đi. Huyền Huyền gật đầu, đưa tay đặt lên bàn tay anh trai vừa đưa ra. Mẹ ơi, bọn con sẽ quay lại ngay. Hằng Hằng tự nhiên dắt em gái ra ngoài. Thịnh Thi Vũ nhìn Lương Tiểu Chi, không nhịn được mà cảm thán với Lưu Hiểu Anh. Một thời gian không gặp, Vũ Nam càng ngày càng chững chạc đấy chứ. Có lẽ chỉ khi ở bên cạnh em gái thì mới chững chạc thôi. Đôi lúc vẫn còn hay nổi nóng mà. Ví dụ như hôm qua suýt nữa phá sập cả phòng thí nghiệm rồi. Thịnh Thi Vũ nghe xong, không nhịn được mà bật cười. Còn Hằng Hằng dắt em gái đến trước cửa nhà vệ sinh, rồi nhỏ giọng dặn dò, em tự vào đi, anh sẽ đợi ở ngoài này. Huyền Huyền gật đầu nhỏ rồi bước vào. Hằng Hằng đứng ở hành lang bên ngoài, trong lòng đang nghĩ về những chuyện xảy ra hôm nay. Trên đời này không có chuyện trùng hợp đến vậy đâu, sao lại có người giống mình? Cũng như em gái mình đến thế, chỉ có một khả năng duy nhất, cô ấy chính là mẹ. Mẹ chưa chết. Cha đúng là kẻ lừa đảo. Con bảo rằng mẹ đã không còn trên đời, lại còn thường xuyên qua lại với Lưu Uyển Nguyệt. Phi, đúng là tên đàn ông tệ bạc. Hừ hừ, đang nghĩ thì đột nhiên nghe thấy tiếng bước chân từ bên cạnh vang lên. Cậu vô thức ngẩng đầu lên, kết quả lại nhìn thấy một gương mặt y hệt mình. Hai đứa nhỏ đột nhiên chạm mặt nhau, cả hai đều chưa kịp hoàn hồn, cùng đứng ngay người ra. Cảm giác này thật kỳ lạ, giống như đang soi gương vậy. Ngay lúc đó, Lưu Vũ Tình cũng vội vã chạy ra từ nhà vệ sinh nữ. Anh ơi, em vừa thấy. Tiếng reo mừng đột nhiên dừng lại khi nhìn thấy hai anh trai giống nhau như đúc ở cửa. Bước chân cũng dừng lại tại chỗ. Hai anh trai này, bốn đứa trẻ chính thức gặp mặt rồi. Nhìn tớ này, nhìn lại cậu kia. Nhìn tớ này, rồi nhìn lại cậu. Hình như cả hai đang cố làm quen với đối phương. Hay là chúng ta tìm chỗ nào nói chuyện đi, được không?